Xin chào mọi người nha. Đây là một cái quẹt, còn đây là một quả bong bóng. Bây giờ mình sẽ nhét cái quẹt vào trong quả bong bóng để bảo vệ nó khi đi trời mưa gió chứ không bị ướt nha. Đó, mình sẽ đột ngược lại để cho nó khỏi bị mưa gió ướt. Trời mưa lũ mình mang bên người đi để sử dụng. Rồi xong, cột lại. Đây mình bỏ vô nước nha. Đó, mình gỡ ra, mình sử dụng được luôn nha, rất tiện lợi. Đó, cảm ơn mọi người đã xem video của mình nha, lửa cháy rồi đó.